Slam Dunk, bộ truyện tranh đạt 157 triệu bản, thu hàng triệu đô la Mỹ. Slam Dunk góp phần thay đổi mạnh mẽ nền bóng rổ trên thế giới và đồng thời giúp môn thể thao này trở nên phổ biến hơn trên toàn cầu, và đặc biệt trong đó có Việt Nam. Nền bóng rổ Nhật Bản thay đổi và phát triển vượt bậc nhờ nguồn cảm hứng từ bộ truyện tranh Slam Dunk. GBA, Hiệp hội bóng rổ Nhật Bản, từng gửi lời cảm ơn và tri ân đến tác giả Takehiko Inoue vì đã giúp môn thể thao này phát triển mạnh mẽ tại đất nước Nhật Bản. Và không chỉ gây ảnh hưởng ở Nhật Bản, thì Slam Dunk còn góp phần không nhỏ thúc đẩy sự phát triển của bóng rổ trên toàn thế giới. Slam Dunk đặc biệt được yêu thích ở các nước châu Á, đồng thời thì cũng bán rất chạy ở châu Âu. Slam Dunk cũng đóng góp vai trò quan trọng thúc đẩy sự phát triển bóng rổ ở Việt Nam. Và rất nhiều người chơi và cầu thủ bóng rổ ở Việt Nam thừa nhận rằng đến với trái bóng cam chính nhờ nguồn cảm hứng từ câu chuyện Slam Dunk, một thế giới bóng rổ tuyệt mỹ. Các nhân vật trong Slam Dunk do tác giả Inoue phát họa rất đẹp và nhân văn đến nỗi nhiều fan bóng rổ lấy làm hình mẫu trong cuộc sống của họ. Ông truyền thần một cách tài tình vào từng nét vẽ trong 31 tập truyện của bộ truyện tranh này. Và câu chuyện xoay quanh sự ganh đua của hai tài năng bóng rổ Sakugari Hanamichi và Rukawa Kade, cùng dàn nhân vật chính thứ Takenoji Akagi, Ryota Miyagi và Hisashi Misui. Tuyến nhiệm vụ gồm có Akira Shedok, Shinichi Maki, Kenji Fujima, John Urumi, Eiji Sawakita, Nobunaga Kiyota, Kichu Fukuda, cũng được tác giả xây dựng tính cách và tài năng một cách rõ nét nhất. Tác giả Inoue dù chưa bao giờ thừa nhận, nhưng những người hâm mộ bóng rổ đều hiểu ông xây dựng các nhân vật dựa trên hình mẫu của các cầu thủ NBA, giải bóng rổ nhà nghề ở Mỹ vào thập niên năm 1990. Và nếu như Hamachi được tác giả phác họa mang nhiều nét tương đồng với cựu ngôi sao ngổ ngáo Dennis Rodman về lối chơi và tính cách, thì Yukaga là một bản sao của huyền thoại vĩ đại Michael Jordan, từ phong thái thi đấu đến sự lạnh lùng trong giao tiếp lẫn cuộc sống. Và đây chính là hai trong số những nhân vật được Inoue lấy cảm hứng từ các ngôi sao bóng rổ thời đó. Từng tập luyện và thi bóng rổ từ thời chơi trẻ, nên tác giả Inoue cũng rất khéo léo đưa những trải nghiệm với bóng rổ và Slam Dunk và sự cạnh tranh những yếu tố tác động bên ngoài bóng rổ, quá trình tập luyện và sự phát triển của mỗi người chơi đều được tác giả phác họa rõ nét thông qua các tuyến nhân vật. Và không chỉ xoay quanh các trận đấu bóng rổ, Slam Dunk còn phác họa nên đời sống của Nhật Bản trong thập niên 90 và hướng đến viễn cảnh phong trào bóng rổ phát triển lớn mạnh sau này. Và theo SBA, Nhật Bản đã có khoảng 30 sân bóng rổ trong thập niên 90 và những trận đấu thì đầy áp khán giả, là điều mà các nhà làm bóng rổ Nhật Bản thập niên 90 đã từng rất mơ ước. Và không giống như nhiều bộ truyện tranh thể thao khác, thì Slam Dunk còn gần gũi với thực tại. Tác giả Inoue đã vẽ các nhân vật và các trận đấu rất chân thật và không đi ngược lại với vật lý như là Captain Tsubasa hay là Kuroko no Basket, một truyện tranh bóng rổ khác. Và từ những pha chuyền bóng cho đến các cú ném đều được tác giả mô tả một cách rất thực tế và không một chút phóng đại. Và đây là một trong những lý do khiến cho Slam Dunk trở thành một bộ truyện tranh thể thao hiếm hoi của Nhật Bản, nhận được sự yêu thích cực kỳ lớn của các độc giả phương Tây. Và theo thống kê thì Slam Dunk đã bán hơn 157 triệu bản trên toàn thế giới kể từ lần đầu tiên ra mắt vào năm 1990. Slam Dunk là bộ truyện tranh thể thao duy nhất góp mặt trong top 10 manga bán chạy nhất mọi thời đại với hơn 157 triệu bản và doanh số lên đến hàng trăm triệu đô la Mỹ trên toàn thế giới. Từ giấc mơ của người Nhật Bản đến nguồn cảm hứng với bóng rổ, một bài viết trên trang chủ của FIBA có đoạn: không có manga của Taki Inoue thì bóng rổ ở Nhật Bản thậm chí sẽ không xuất hiện trên bản đồ thế giới. Và giờ đây thì bóng rổ là một trong những môn thể thao được yêu thích nhất tại cấp độ học đường và trên toàn quốc ở Nhật Bản. Có thể nói rằng mức độ cạnh tranh của các giải bóng rổ cấp độ học đường ở Nhật Bản là rất lớn. Và tương tự như Slam Dunk thì khán giả đến sân xem các cầu thủ học sinh và các sinh viên thi đấu nhiều hơn so với giải bóng rổ chuyên nghiệp ở Nhật Bản. Và các trận đấu bóng rổ chật kín khán giả ở cấp độ trung học và đại học là điều quá đỗi bình thường ở Nhật Bản ngày nay. Rui Hachimura, ngôi sao bóng rổ Nhật Bản hiện đang thi đấu tại NBA, là minh chứng rõ nét cho việc bóng rổ ở cấp độ học đường hấp dẫn đến như thế nào. Cầu thủ mới 22 tuổi là huyền thoại của bóng rổ học đường Nhật Bản khi dẫn dắt trường trung học Meisei giành 3 chức vô địch toàn quốc liên tiếp. Và những trận thi đấu của Rui Hachimura luôn xuất hiện có lượng khán giả vào khoảng 10.000 người. Và đây cũng chính là ước mơ của tác giả Inoue đã gửi gắm vào Slam Dunk. Bộ ba ngôi sao bóng rổ Nhật Bản Rui Hachimura, Yuta Watanabe và Chikara Tanaka
đều xuất thân từ bóng rổ học đường. Và tương tự NCAA Division 1, giải bóng rổ sinh viên hàng đầu nước Mỹ, thì những cầu thủ người Nhật đang thi đấu tại GBA đều trải qua những năm tháng thui rèn ở cấp độ trung học và cả đại học. Và những đứa trẻ đam mê bóng rổ trong thập niên 90 và đầu những năm 2000 chịu ảnh hưởng rất lớn từ bộ truyện Slam Dunk. Thậm chí Slam Dunk được xem là yếu tố chính để giúp vực dậy cả một nền bóng rổ ở Nhật Bản. Và không chỉ ở đất nước Nhật Bản thì Slam Dunk còn góp phần thúc đẩy đam mê bóng rổ với hàng triệu trẻ em trên thế giới, bao gồm có Việt Nam. Hồi đó thì tôi chưa biết gì về bóng rổ cả. Sau khi đọc xong bộ truyện Slam Dunk thì tôi bắt đầu với đam mê và học cách chơi. Và bộ truyện đấy có thể coi là đường dẫn đến bóng rổ của tôi. Và nếu như không đọc Slam Dunk thì sẽ không có Tùng Chica như bây giờ. Phạm Thanh Tùng, cựu trung phong của tuyển bóng rổ Việt Nam chia sẻ. FIBA nhận xét về những đóng góp của Slam Dunk cho bóng rổ thế giới. Đối với đóng góp của Slam Dunk cho bóng rổ nên được đo lường ở quy mô rộng lớn hơn, đó chính là toàn cầu. Và cho đến hôm nay đã gần 30 năm sau khi Slam Dunk xuất bản lần đầu tiên, và bóng rổ đã dần trở thành một trong những môn thể thao được yêu thích nhất trên thế giới, với hơn khoảng 450 triệu người chơi trên toàn thế giới. Và tất cả những gì người yêu bóng rổ cần chỉ là một bảng rổ, một trái bóng, và đó chính là lý do họ có thể bắt đầu chơi bóng rổ. Bạn biết gì về Slam Dunk, bộ truyện tranh kinh điển của giới bóng rổ? Một bộ truyện tranh có thể giúp mang bóng rổ đến với nhiều thế hệ trẻ hay không? Câu trả lời là có, với trường hợp của bộ truyện Slam Dunk. Kể từ khi bộ truyện được phát hành vào năm 1990 tới năm 2010, thì tác giả Ino Takehiko đã được Hiệp hội bóng rổ Nhật Bản dành tặng lời khen vì đã có công phổ biến môn thể thao này ra toàn nước Nhật. Và tại Việt Nam thì cả một thế hệ đông đảo các bạn trẻ thuộc thế hệ 8X, 9X đều phải thú nhận rằng họ đã đến với bóng rổ chính vì Slam Dunk. Và fan của bộ truyện này tại Việt Nam thì vô cùng lớn, nhưng cũng không phải ai cũng biết Slam Dunk có vị thế rất cao trong xã hội, và nó nằm trong top 10 bộ manga bán chạy nhất mọi thời đại, dù chỉ có vỏn vẹn 31 tập, cùng thời điểm phát hành diễn ra trong vòng có 6 năm. Và bản dịch tiếng Anh của Slam Dunk cũng được xếp trong top 100 truyện tranh theo các thứ tự bình chọn từ những tạp chí truyện tranh rất uy tín của Mỹ. Sau đó thì tác giả Ino Takehiko cũng ra mắt 2 bộ truyện nữa cùng lấy chủ đề bóng rổ là Buzzer Beater và Rin, nhưng không gặt hái thành công nhiều bằng Slam Dunk. Và cho tới tận năm 2012 thì Slam Dunk đã mốc bán ra hơn 120 triệu bản chỉ riêng tại Nhật Bản và trở thành hiện tượng trong thể loại truyện tranh thể thao. Quá trình sản xuất của bộ truyện tranh, Ino Takehiko bắt đầu có ý tưởng vẽ Slam Dunk từ rất lâu, bởi ông vốn rất yêu thích bóng rổ từ những năm trung học. Và khi những trang đầu của bộ truyện được hoàn tất, thì tác giả đã rất ngạc nhiên khi ông nhận ra rất nhiều lá thư từ độc giả nói rằng họ bắt đầu chơi môn thể thao này chính là từ bộ truyện manga. Và trước đó thì người biên tập của Ino Takehiko với tư tưởng cũ còn nói rằng bóng rổ là điều cấm kỵ trong thế giới manga này, bởi khó ai tin rằng bộ truyện với nội dung như vậy có thể bán chạy. Và ở những tập đầu của Slam Dunk, độc giả có thể nhận thấy nội dung chủ yếu vẫn theo lối kể chuyện về trường học, cùng các câu chuyện về các băng nhóm học sinh, với bóng rổ chỉ là trang sức nền mà thôi. Và cũng chính từ những lá thư ấy thì Ino Takehiko có thêm niềm tin để quyết định rằng ông sẽ nhấn sâu vào trong các trận đấu bóng rổ, qua đó có thể truyền tải được những cảm xúc hay suy nghĩ của các cầu thủ mỗi khi họ giành được chiến thắng hay là những lúc thất bại. Với bộ truyện này thì Ino muốn độc giả cảm nhận được bầu nhiệt huyết cũng như tăng thêm tinh thần yêu đối với bóng rổ. Và ký ức của tác giả cũng ảnh hưởng tới Slam Dunk. Ban đầu ông tìm đến bóng rổ chỉ bởi lẽ muốn lấy le với các bạn gái, nhưng vì sau đó đã trở nên tự say mê. Và đây cũng chính là câu chuyện của nhân vật chính Hanachi Sakuragi, người chơi bóng rổ chỉ vì cô gái mình thích, rồi dần dần trở nên gắn bó một cách sâu đậm. Và điều này được thể hiện qua hình ảnh khá xúc động ở đoạn cuối truyện, khi Hanamichi ở tình trạng mất tỉnh táo sau khi chấn thương. Cậu đã nắm vai cô bạn mình thích và nói rằng: "Tớ thật sự thích, và lần này thì tớ nói thật." Và nhiều người lầm tưởng đây là lời tỏ tình của Haruko, nhưng thực chất là lời tỏ tình của Hanamichi đối với chính môn bóng rổ. Với hình mẫu của Hanamichi, Ino Takehiko đam mê và theo dõi bóng rổ rất thường xuyên. Và những năm ông vẽ Slam Dunk thì các siêu sao của giấy bóng rổ NBA ở thời kỳ này có ảnh hưởng trong việc tạo ra các khuôn mẫu nhân vật của chính bộ truyện. Còn đối với Hanamichi, lời đồn gây nhầm lẫn phổ biến nhất nằm ở đoạn tự chế trên Internet về một cầu thủ thiên tài Nhật Bản có thật ngoài đời, nhưng không may bị chết trẻ do tai nạn giao thông. Tuy nhiên thì bức ảnh được sử dụng như là Hanamichi đời thực lại được xác nhận là gương mặt của Oshiki Yashi, thành viên của nhóm nhạc X Japan. Khi đối chiếu lại với câu chuyện
thì người ta cũng để ý tới một chi tiết khó tin rằng mới có 18 tuổi mà đã ghi tới 33 điểm ở các trận đấu gặp các cầu thủ chuyên nghiệp thuộc tuyển quốc gia Nhật Bản. Và thời gian sau này thì đa phần đều chấp nhận rằng đây chỉ là một câu chuyện tự chế. Và các fan hâm mộ dần dần để ý rồi nhận ra nét tương đồng giữa Hanamichi và cầu thủ rất nổi tiếng Dennis Rodman của NBA. Ở trên thực tế thì Rodman cũng chơi ở vị trí tiên phong và được mang danh là cỗ máy bắt bóng bật bảng, không giỏi ghi điểm, sức bật và phản xạ thủ hàng không tưởng, giúp anh có thể tạo ra nhiều pha bóng khó tin ở đời giống hệt Hanamichi ở trong truyện. Ngoài ra thì Rodman trong mái tóc đỏ thì cũng có rất nhiều pha bóng y xì như Hanamichi. Và bên cạnh đó thì Rodman cũng là cầu thủ màu mè hiếm thấy trong lịch sử NBA với mái tóc rất kỳ dị, nổi bật cùng với cá tính bad boy, quả thực rất giống với tính cách của Hanamichi. Và ngày đời thì Rodman cũng từng 2 lần đoạt danh hiệu cầu thủ phòng ngự hay nhất năm khi còn ở Detroit Pistons khi gia nhập Chicago Bulls. Các cảm hứng tạo nên các nhân vật khác. Ngoài Hanamichi thì hình mẫu rõ ràng thứ hai từ trung phong Hiroshi Morishige của Meiho được lấy cảm hứng từ Shaquille O'Neal, cùng là quái vật không thể cản phá với sức mạnh vượt trội và dễ dàng đánh bại những đội bóng dày dặn kinh nghiệm và giàu thành tích ở các giải đấu quốc gia. Cả hai đều là lính mới năm đầu nhưng đã gây được những hiệu ứng rất lớn. Vào những năm 90 thì Michael Jordan làm mưa làm gió tại NBA và nhiều người phải công nhận nhân vật Rukawa hay là Sawakita rất giống với vua bóng rổ ở thời kỳ trẻ tuổi, đặc biệt là Rukawa với băng trỏ màu đen ở bên tay trái, mặc màu áo tập số 23 và đi đôi giày Air Jordan V, và màu áo chính thức của Sokuho cũng rất giống với Chicago Bulls và có mối quan hệ cũng chẳng mấy thân thiết với Hanamichi. Và trên thực tế thì Jordan và Rodman ngoài đời cũng rất ít khi nói chuyện với nhau. Jordan ban đầu cũng là chuyên gia ghi điểm chơi solo, nhưng dần dần đã thay đổi phong cách khi nhận thức được sức mạnh của lối chơi đồng đội. Sawakita của Sano là cầu thủ xuất sắc trong giới học sinh và cũng có thể trở thành hình mẫu của Jordan trong thời kỳ trưởng thành. Với kỹ thuật ném rổ vô cùng hoàn hảo, khả năng phòng thủ không hề sơ hở là những tố chất rất tương đồng. Tuy nhiên thì nhiều người cho rằng Sawakita giống với Anafi Penny Hardaway hơn về động tác và phong cách thi đấu. Ngoài ra thì Akagi Takenori lại giống với hình mẫu trung phong huyền thoại Patrick Ewing của New York Knicks, xe đo của Rionan với chiều cao và kỹ thuật hoàn hảo, cùng với nụ cười thường trực trên môi, lại có nét rất giống với Magic Johnson của Los Angeles Lakers. Đội bóng nào vô địch giải quốc gia? Sohoku trong tình trạng kiệt sức sau chiến thắng kỳ tích trước Sano đã bị Iwan loại ở trận kế tiếp, và sau đó thì nội dung không còn đề cập tới giải quốc gia nữa. Mặc dù cô nhắc tới việc Kainan đứng thứ nhì toàn quốc, vậy thì đội bóng nào là nhà vô địch của giải đấu năm đó? Và nhìn vào bảng đấu khi Kainan tiến vào chung kết, và dễ dàng nhận thấy họ đã vượt qua những ứng cử viên rất nặng ký, Học viện Aiwa của siêu sao Moroboshi tại bán kết hoặc tứ kết. Trong khi đoạn được tác giả hé lộ thì đội bóng Meiho của quái thú Hiroshi Morishige lấy hình mẫu từ Shaquille O'Neal đã để thua Daio với cách biệt suýt sao ở tứ kết. Và Daio cũng được nhắc đến trong đoạn do thám và tìm hiểu đối thủ khu vực khác, mà trong đó nổi bật lên siêu sao trẻ Asuki Toshiya. Đây cũng chính là đội bóng làm Toyotama, đối thủ trận đầu của Soya, phải thất bại khốn đốn ở khu cấp khu vực. Và theo số chối lại thì chính Daio sẽ đánh bại Kainan trong trận chung kết và trở thành nhà vô địch của giải đấu.